Xin chào các bạn. Bài độ bô xăng lửa nhằm tăng công suất của động cơ. Đây là bài độ nhẹ, không can thiệp tới các chi tiết cơ khí của máy nên rất dễ về lại zin nếu muốn. Mặc dù bài độ này có thể áp dụng cho xe xăng cơ, là xe sử dụng bình xăng con đó, nhưng hiện nay nó được áp dụng nhiều trên các dòng xe phun xăng điện tử. Trong video này mình muốn chia sẻ với các bạn một cái nhìn tổng quát về bài độ bô xăng lửa. Sơ lược thì những thứ cần phải thay tối thiểu để độ đó là ECU, lọc gió, họng gió và bô độ. Còn những thứ khác tùy thuộc vào yêu cầu tăng công suất nhiều hay ít mà bạn có thể thay hoặc là không. Đầu tiên ta nói về ECU. Xe sử dụng hệ thống phun xăng điện tử có bộ xử lý trung tâm gọi là ECU hay ECM tùy thuộc vào cách gọi của từng hãng. Đây được coi là bộ não của xe. ECU nhận tín hiệu từ các cảm biến bao gồm tín hiệu báo tình trạng như cảm biến áp suất, nhiệt độ khí nạp, cảm biến oxy khí thải vân vân, và tín hiệu điều khiển từ người lái như cảm biến vị trí bướm ga. Để từ đó dựa vào thuật toán cài đặt sẵn, ECU đưa ra các tín hiệu cho bộ phận chấp hành như điều khiển kim phun, cấp điện áp cho mô bin để buji đánh lửa. ECU phải đảm bảo tỷ lệ hòa khí tối ưu bằng cách khiển kim phun lượng xăng phù hợp, phải đảm bảo thời điểm đánh lửa hay góc đánh lửa sớm phù hợp với vòng tua máy. Ở ECU zin theo xe của hãng thì thuật toán là cố định ứng với chiếc xe mà nó được trang bị. Nếu gặp các thông số cảm biến báo về ngoài ngưỡng đã cài đặt thì ECU sẽ điều khiển sai lệch. ECU zin thường sẽ có chế độ hãm vòng tua máy để đảm bảo các chi tiết cơ khí của máy có độ bền cao. Vậy nếu muốn độ công suất xe thì cái đầu tiên cần thay đó là ECU. ECU độ có thể tinh chỉnh được các nội dung điều khiển của nó như thời gian kim phun được mở trong mỗi chu kỳ hay điều chỉnh thời điểm đánh lửa sớm vân vân. ECU độ không giới hạn vòng tua máy, giúp xe có tốc độ tối đa cao hơn. Hầu hết các tinh chỉnh để tối ưu xe khi độ đều thực hiện trên ECU độ, nên việc thay ECU độ là điều đầu tiên cần phải làm để thực hiện bài độ bô xăng lửa. Thứ hai là lọc gió và họng ga. Bô xăng lửa là bài độ nhẹ, không can thiệp vào dung tích xi lanh, nên để tăng lượng hòa khí đi vào buồng đốt thì phải tập trung vào việc mở rộng đường nạp cho thoáng để không khí vào nhiều hơn, đồng thời phải phun xăng nhiều hơn. Hòa khí nhiều khi cháy sẽ sinh lực đẩy bít tông mạnh hơn, tăng công suất xe. Lọc gió phải được thay loại thoáng hơn. Lọc gió thoáng hơn có nghĩa là có diện tích bề mặt lấy gió phải rộng hơn hoặc lỗ lọc phải lớn hơn. Lọc gió trụ là loại có diện tích lấy gió lớn hơn lọc gió phẳng. Nếu lọc có lỗ lớn quá sẽ dễ để lọt các hạt bụi vào buồng đốt, có thể gây xước bề mặt tiếp xúc giữa bít tông và xi lanh. Vì vậy nên khi thay lọc gió độ, bạn nên chọn loại tốt, có thương hiệu. Không khí đi qua lọc gió, tiếp đến sẽ qua họng xăng. Trên họng xăng có bố trí bướm ga, cảm biến vị trí bướm ga và kim phun xăng. Họng xăng cũng cần được mở rộng. Bạn có thể thay họng xăng độ có đường kính lớn hơn. Nếu nhu cầu là độ nhẹ, họng xăng không cần mở rộng nhiều, bạn có thể tận dụng họng xăng zin bằng cách là đem đi phay cho rộng ra. Tiếp đến là phần xăng. Khi xe hoạt động, bơm xăng luôn tạo một áp suất đưa xăng vào kim phun. ECU sẽ điều khiển để mở hay đóng kim phun. Tùy thuộc vào thời gian mở mà kim phun sẽ phun lượng xăng vào nhiều hay ít. Khi độ bô xăng lửa, kim xăng cần phun nhiều xăng hơn. Ta chỉ cần cài đặt cho thời gian mở của kim xăng dài hơn. Đó là trường hợp áp dụng cho việc độ nhẹ. Còn nếu ta cần một lượng xăng được phun vào nhiều hơn nữa thì phải thay kim phun khác, có thể tích phun lớn hơn. Về phần lửa, khi đến thời điểm cần đánh lửa, ECU sẽ cấp một điện áp đến mô bin sườn. Mô bin sườn hoạt động như một máy biến thế sẽ tạo ra một điện áp lớn cung cấp cho buji đánh lửa. Điện áp này có thể lên đến 40.000V. Vì lượng hòa khí trong buồng đốt đã được làm cho nhiều hơn, nên buji cần đánh lửa mạnh hơn để tốc độ cháy của hòa khí được đảm bảo. Hòa khí cháy càng nhanh thì tỷ lệ công sinh ra sẽ càng lớn.
thay mô bin sườn độ có tỷ lệ tăng áp cao hơn zin và có lõi sắt chống dòng Fuco gây nóng tốt hơn để đảm bảo đánh lửa mạnh hơn và mô bin có thể chịu được vòng tua máy cao hơn. Buji cũng cần được thay loại có cấu tạo điện cực là kim loại chịu nhiệt tốt. Tuy nhiên đây là trường hợp bạn thường xuyên sử dụng xe ở tốc độ cao, vòng tua máy rất cao. Còn nếu nhu cầu của bạn không thường xuyên chạy xe ở tốc độ cao thì việc thay mô bin sườn và buji độ là có thể không cần thiết. Về bô xe, bô zin của nhà sản xuất thiết kế phải đáp ứng nhiều tiêu chí như phải có khoang xúc tác để trung hòa bớt khí thải, giảm ô nhiễm môi trường, phải tiêu âm để đảm bảo tiếng ồn không vượt ngưỡng cho phép, phải đủ thoáng cũng như có thể tạo áp suất âm để rút khí thải hỗ trợ cho xe hoạt động tốt ở cả dải tốc độ thấp lẫn dải tốc độ cao. Tuy nhiên khi ta đã tăng lượng hòa khí thì khí thải thoát ra cũng nhiều hơn. Bô zin không còn đáp ứng được việc cho khí thải thoát ra nhanh chóng. Bô zin sẽ gây bí, dễ gây quá nhiệt buồng đốt cũng như ảnh hưởng đến kỳ nổ tiếp theo. Xe không thể tăng công suất được. Bạn phải thay thế bô zin bằng bô độ có các đặc tính phù hợp như cổ bô phải thoáng hơn, lon bô ít vách ngăn hơn để khí dễ dàng thoát ra. Phần lon bô dài sẽ tạo áp suất âm tốt hơn, giúp khí thải thoát nhanh hơn ở vòng tua máy cao, xe lấy hậu tốt. Còn đối với lon bô ngắn thì sẽ thoáng hơn, hỗ trợ thoát khí ở giai đoạn đề ba tốt hơn. Như vậy, bài độ bô xăng lửa giúp tăng công suất xe nhờ lấy gió nhiều hơn, phun xăng nhiều hơn, đánh lửa mạnh hơn và thoát khí nhanh hơn. Một bước rất quan trọng của việc độ bô xăng lửa là phải có sự kiểm tra hoạt động của xe ở các dải vòng tua máy khác nhau để xe hoạt động trơn tru và cho công suất tối ưu. Việc này cần kỹ năng và kiến thức cân chỉnh của thợ máy. Vì là bài độ nhẹ nên bô xăng lửa sẽ không làm xe tăng công suất quá nhiều. Độ xe là để tăng công suất và mô men xoắn. Mô men xoắn lớn sẽ giúp xe tăng tốc độ nhanh, còn công suất lớn sẽ cho xe đạt tốc độ tối đa cao. Tùy vào nhu cầu của chủ xe mà trong bài độ bô xăng lửa sẽ có những chi tiết được thay thế hay được độ chế. Ví dụ, thứ nhất là phay rộng lỗ hút và xả trên nắp máy đầu bò đó, để đường nạp và xả của khí được làm rộng đồng bộ. Xu bắp cũng cần thay loại có đường kính lớn hơn. Việc này sẽ cho kết quả tăng công suất máy rõ rệt hơn. Thứ hai, thay lò xo xu bắp bằng loại có độ cứng lớn hơn zin, được làm bằng chất liệu có độ bền đàn hồi tốt hơn. Khi máy chạy ở vòng tua rất cao, đặc biệt là quá giới hạn hãm tua của nhà sản xuất, thì lò xo xu bắp, lò xo đầu đó, phải làm việc nén giãn với cường độ rất cao nên nhanh bị mỏi, tức là bị giảm khả năng đàn hồi. Lúc này lực nén xu bắp sẽ yếu, xu bắp đóng không chặt gây thất thoát hơi, hoặc nặng hơn là gãy lò xo, gây thiệt hại nặng trong buồng đốt. Thứ ba là thay cam độ. Bài độ lúc này sẽ được gọi là bô xăng lửa cam hoặc là bô xăng lửa rớt nắp, nghĩa là phải tháo nắp máy ra để thay trục cam khác. Trục cam độ sẽ có vấu cam phình rộng hơn, tăng thời gian mở của xu bắp nạp và xu bắp xả để lượng khí nạp vào được nhiều hơn và khí thải có nhiều thời gian thoát ra hơn. Khoảng thời gian cả hai xu bắp nạp và xả cùng mở cũng dài hơn, để với sức rút của ống bô sẽ kéo hết khí thải ra ngoài, đồng thời kéo hòa khí vào chiếm chỗ trong xi lanh. Bô xăng lửa cam là bài độ sâu hơn bô xăng lửa thường và cho hiệu quả tăng công suất mạnh mẽ hơn nhiều. Số 4 là làm lại bộ ly hợp để cho tốc độ bắt chuyển động của trục máy tới hộp số nhanh và ma sát giữa các lá bố lá sắt của bộ ly hợp mạnh hơn, thì người ta có thể thay bộ ly hợp độ là nồi độ đó, hoặc ít là thay bộ lò xo nồi cứng hơn. Như vậy bài độ bô xăng lửa có rất nhiều mức độ khác nhau. Tùy vào nhu cầu độ của người chơi mà sẽ có những lựa chọn thay thế các cái phụ tùng linh kiện như thế nào. Bài độ bô xăng lửa hiện tại đang rất được ưa chuộng. Vừa rồi là những chia sẻ của mình về bài độ xe bô xăng lửa.
Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.